Năm mới, hứa sẽ mua cho chị gái một chiếc xe 3 bánh mới. Mấy hôm nay nhà đang xây cần chở đồ đạc. Mua xe dịp này là chị gái không có lý do gì để từ chối. Anh rể, anh lái xe 3 bánh đi. Đợi lát nữa chở xi măng bỉm sơn về sân. Võ Tòng, anh đã làm việc thì em yên tâm. Anh rể Trương Đông Bình đã chở 10 bao xi măng về từ thị trấn, đang lái xe 3 bánh mới, tâm trạng vô cùng thoải mái. Anh cả, là anh rể của Võ Tòng, chiếc xe 3 bánh mà anh ta đang lái cũng là của Võ Tòng. Nhị đệ, ý của em là gì? Đánh cho anh ta nằm liệt giường 10 ngày nửa tháng là được. Lúc đó, tên khốn nhà họ Võ chắc chắn sẽ tìm đến em. Chúng ta sẽ đánh hắn ta một trận nữa, kể cả lỗ trưởng công an thị trấn che chở cho Võ Tòng. Với anh cả, dù phải đánh nhau cũng là chuyện bình thường mà. Chiếc xe 3 bánh rời khỏi sân, đi về hướng Tiểu Thủy. Chiếc xe bán tải màu trắng vượt lên nhanh chóng và phóng về phía trước. Một đám bụi trắng khiến mắt Trương Đông Bình không thể mở ra. Trương Đông Bình đang chửi bới. Hai bóng người từ xe bán tải bước xuống. Không nói không rằng, họ lập tức đánh Trương Đông Bình. Chú Võ Tòng, bố của Trương Lan bị đánh ở bệnh viện của thị trấn. Bố cháu đang trông nom. Bố cháu bảo chú nhanh đi. Chuyện gì xảy ra? Cháu nói lại một lần nữa xem. Vừa rồi bố cháu đưa cháu đi học, đang đi trên đường thì thấy bố của Trương Lan bị người ta đánh bầm dập rồi. Bố cháu đã đưa chú ấy đi bệnh viện của thị trấn rồi. Nhanh đi với cháu đi chú. Võ Tòng bước ra khỏi cổng, lên xe máy của Thường Phát Bình. Xe máy gầm rú một tiếng, một luồng khói trắng bay ra. Chú Ninh, là người nhà họ Vương của làng chúng ta đã đánh. Võ Tòng chở Thường Phát Bình đi qua cửa hàng của nhà họ Vương. Thường Phát Bình tưởng rằng Võ Tòng sẽ dừng lại, gọi anh em nhà Vương ra đánh nhau. Cậu bé 15 tuổi nhà họ Thường chuẩn bị lao lên giúp chú Võ Tòng. Chú Võ Tòng, sao không trả thù vậy? Đừng can thiệp vào chuyện này Thường Phát Bình. Chú Võ Tòng chính là bố của Trương Lan mà. Thường Phát Bình, chỉ cần cậu chăm sóc tốt cho Trương Lan là đủ rồi. Tại bệnh viện thị trấn. Võ Tòng, là anh em nhà Vương ở làng của các cậu. Tôi không ngờ Vương Nguyên Đán đã được thả ra sau 15 ngày tạm giam. Trưởng công an Lỗ đã nói ít nhất là 3 tháng. Đúng là anh cả nhà Vương có bản lĩnh không nhỏ. Võ Tòng đứng bên cạnh anh rể. Anh rể, anh thế nào rồi? Đã tiêm một mũi. Trương Đông Bình, người đã mất nửa tiếng đồng hồ để nôn mửa, đã tỉnh lại. Ồ, anh tưởng họ đang cướp xe của em. Không ngờ họ đánh anh là nhắm vào em. Em vợ, hãy trả thù cho anh rể. Anh rể, anh yên tâm, chuyện này em nhất định sẽ trả thù cho anh. Không thể bỏ qua được. Tối nay, Trương Đông Bình đang rất tức giận. Hãy cho họ biết khả năng của em vợ. Thường đại ca, cảm ơn cha con anh đã ra tay cứu tôi. Trương huynh đệ, anh yên tâm, anh là thân thích của Võ Tòng mà. Chuyện anh bị đánh này tôi không thể bỏ qua được. Lúc này Võ Tòng đi ra ngoài để tìm bác sĩ hỏi thăm tình hình anh rể. Nhưng trước tiên, Võ Tòng đã bị nữ bác sĩ mắng một trận. Gia đình họ Võ, các anh đang làm gì vậy? Lần trước, trưởng làng của các anh bị đánh. Lần này, anh rể của cậu lại bị đánh đập đến mức đầu óc bị chấn thương. Cậu rốt cuộc đã chọc giận ai vậy? Bác sĩ ơi, anh rể tôi có cần phải đưa đến bệnh viện huyện để chụp CT không? Hay là phải phẫu thuật gì không? Đánh nhau đến mức đầu óc bị chấn thương thì tôi đã thấy nhiều rồi. Cái gì mà to chuyện vậy? Cứ để vậy, nhớ đừng để gió thổi vào đầu. Không cần phải đưa đến bệnh viện huyện đâu. Võ Tòng thở phào nhẹ nhõm. Anh ta chạy ra ngoài một lúc, mua một đống đồ ăn vặt cho nữ bác sĩ. Anh rể sẽ nằm trên giường bệnh qua đêm. Thường tổ trưởng lại kể lại một lần nữa quá trình xảy ra vụ việc mà anh ta nhìn thấy. Anh Thường, hãy ở đây chăm nom cho anh rể tôi một lát. Tôi ra ngoài với Phát Bình lái xe 3 bánh về. Trong chốc lát, xe 3 bánh đang đậu bên lề đường thì không ai lấy đi được. Giờ hai người đi xe máy tới. Võ Tòng lái xe 3 bánh về, rồi để Thường Phát Bình đi xe máy về. Võ Tòng huynh đệ, anh không phải là bạn thân của sếp Lỗ sao? Anh đi báo cảnh sát đi. Hai anh em Vương Nguyên Đán chắc chắn bị bắt. Anh Thường, anh hẳn là có thể nhìn ra, hai huynh đệ bọn họ dám ra tay sẽ không sợ bị bắt. Vương Nguyên Đán ra tù, có những tình huống nằm ngoài tầm kiểm soát của sếp Lỗ. Tôi gọi cảnh sát, hôm nay anh ta bị bắt, ngày kia sẽ được thả ra. Huynh đệ không báo cảnh sát. Vậy là xong chuyện à? Anh rể của cậu bị đánh oan à? Anh Thường, không có chuyện đó đâu, nợ máu trả bằng máu. Chuyện làng chúng tôi giải quyết ở làng chúng tôi. Hai cha con anh đừng xen vào. Thường Tiền không nói gì, nhưng trong lòng anh ấy nghĩ, Võ Tòng, chuyện này tôi sẽ xử lý. Khi xe máy đi qua cửa hàng của nhà họ Vương, hai anh em Vương Nguyên Đán nghe được thanh âm rõ ràng. Nhìn từ cửa sổ thấy rõ là xe của Võ Tòng. Thằng nhóc ngồi phía sau là học sinh trung học xông lên đánh nhau với hai người bọn họ. Đại ca, một học sinh trung học cơ sở, trên tay cầm một con dao, cũng là một tên khốn như nhà họ Võ. Võ Tòng đi thăm anh rể hắn trước. Anh rể hắn ta không sao à? Anh tưởng em ngu chắc. Giết anh rể hắn, chúng ta phải vào tù. Không thể nhớ ai được. Cứ đợi đi, không quá tối nay hắn sẽ đến tìm chúng ta. Chỉ sợ hắn không tìm đến. Chỉ cần hắn dám đến, em sẽ cho cả làng thấy hậu quả của việc chọc giận hai anh em chúng ta. Phải làm cho lớn chuyện, cho họ biết ai là người quyết định ngôi làng này. Vương Nguyên Đán trong tay cầm con dao sắc bén, đâm xuống liên tục xuống mặt bàn. Thượng Phát Bình đứng trước cửa nhà Võ Tòng kêu gọi. Người trong sân nghe rất rõ. Trưởng làng nghe rất rõ. Trưởng làng vác cái xẻng lên vai, miệng mắng chửi liên tục.
Trưởng làng, quay lại đây, một mình anh không thể đánh bại hai anh em họ. Hai anh em họ Vương. Vương Nguyên Đán đã ra tù à? Tôi vừa đến cửa hàng của anh ta để mua một chai bia. Tôi thấy hai anh em họ Vương trên xe. Lý Gia Dịch, đầu tôi bị Vương Nguyên Đán đánh vỡ. Anh mua đồ ở cửa hàng của hắn ta. Anh rể của Võ Tổng cũng bị Vương Nguyên Đán đánh vỡ đầu. Anh vẫn mua đồ ở cửa hàng của họ. Trưởng làng, vừa rồi tôi không biết anh rể của Võ Tổng bị Vương gia đánh. Tôi biết thì tôi đã không mua đồ trong cửa hàng của họ. Trưởng làng đứng trong sân hô. Ai muốn đi với tôi? Trưởng làng, đi với anh làm gì? Chết tiệt, còn có thể đi làm gì nữa? Cứ để họ biết. Làng này ai là người nắm quyền? Trưởng làng cảm thấy Vương gia huynh đệ không phải vì Võ Tòng, là nhằm vào chính mình, kẻ làm trưởng làng này. 2 ngày nay, Võ Phúc Ngân vừa dựng lên một chút hy vọng, sắp bị hai anh em nhà họ Vương cướp mất rồi. Tuyệt đối không. Trưởng làng, ngươi nói xem phải làm sao? Trưởng làng, chúng tôi nghe lời ông, anh nói gì thì chúng tôi làm theo. Được, nghe tôi sắp xếp. Tất cả quay về đi, bên trái, bên phải. Ai muốn giúp Võ Tòng thì gọi lại đây. Đến Vương gia đòi lại công đạo. Trưởng làng, chúng ta đi phá cửa hàng của hắn ta. Rất nhiều người, mỗi người ném một viên gạch, xem hắn tìm ai, mỗi người cầm một viên gạch trong tay. Chúng ta phá nát cửa hàng của hắn đi, xem hắn làm gì được chúng ta. Hầu hết các hộ gia đình trong làng đều đã đến. Mọi người đang náo loạn và lo lắng. Họ bắt đầu la hét. Trưởng làng do dự một lúc rồi cuối cùng cũng đồng ý. Ai có mặt ở đây thì cầm một viên gạch đi theo tôi. Đòi lại công đạo. Trưởng làng, có nên hô khẩu hiệu không? Hãy hô khẩu hiệu đập tan cửa hàng Vương Nguyên Đán. Đã lâu lắm rồi tôi không nhớ đến khẩu hiệu này. Bỗng nhiên nhớ ra, người trên 30 tuổi đều đã từng hô khẩu hiệu này. Bỗng nhiên hô như vậy, cảm giác lâu rồi không thấy lại tìm lại được, cực kỳ có khí thế. Khoảng 30 người hùng hổ kéo đến cửa hàng của Vương gia. Cả làng Lương Sơn Bạc có thể hô lên khẩu hiệu này. Hà Mãn Du là trưởng làng của Lương Sơn Bạc 18 năm trước. Trong những năm tháng trước đây, ông cũng đã từng dẫn dắt những người như vậy hô khẩu hiệu trên đường làng. Ông ấy khi ở bên cạnh Võ Phúc Ngân, cảm giác năm xưa cuối cùng cũng tìm lại được. Ông ấy muốn được làm trưởng làng, thậm chí muốn hô một tiếng lật đổ Võ Phúc Ngân. Nhưng ông ấy biết bây giờ không phải lúc. Hà Mãn Du nhanh chóng bước lên trước. Hà Mãn Du vội vàng kéo tay Võ Phúc Ngân. Ông đứng sau đi. Hà Mãn Du muốn làm người đứng đầu. Vương Nguyên Đán và Vương Nguyên Cường đang đợi Võ Tòng trong cửa hàng. Chợt nghe thấy tiếng hô từ bên ngoài. Anh cả, không ổn rồi, em nghe thấy dân làng đang hô khẩu hiệu kéo đến rồi. Vương gia đại ca. Vương Nguyên Đán chợt nhớ đến cảnh mình từng theo Hà Mãn Du hô khẩu hiệu cách đây nhiều năm. Cảnh dẫn cha Võ Tòng đi diễu hành. Chuyện gì vậy? Sao lại có chuyện cả làng kéo đến đây? Anh cả, chắc chắn là đám người giúp Võ Tòng xây nhà. Bị Võ Tòng kích động lên rồi. Một người đến thì đánh một người, 2 người đến thì đánh một đôi, 10 người đến thì cùng đánh. Ai giúp Võ Tòng thì đánh người đó. Ngay khi nghĩ đến điều đó, Hà Mãn Du cầm một viên gạch trong tay, đã ném mạnh vào cửa sổ bằng kính của cửa hàng. Mọi người, khoảng 30 người, cùng lúc ném gạch vào cửa hàng Vương Nguyên Đán. Chiếc xe bán tải màu trắng đỗ trước cửa hàng, bị vỡ hết kính. Hai anh em Vương đang ở trong cửa hàng, cùng lúc cửa sổ kính bị vỡ. Cả viên gạch từ cửa sổ vỡ bay vào. Một viên gạch trúng thẳng vào Vương Nguyên Đán. Vương Nguyên Đán tức giận bừng bừng. Anh ta nhặt viên gạch ném vào cửa hàng. Một bước lớn, anh ta lao ra cửa hàng. Hà Mãn Du đang định hô thêm một câu khẩu hiệu. Vương Nguyên Đán nắm chặt viên gạch. Anh ta dùng hết sức ném viên gạch về phía Hà Mãn Du. Không lệch một chút nào. Ngay giữa trán của Hà Mãn Du, người đã gần 50 tuổi, vị trưởng làng 18 năm trước la lên một tiếng. Hà Mãn Du ngã xuống. Hà Đản Đản hai tay cầm 2 viên gạch, vung tay ném ra cả 2 viên. 2 viên gạch rơi xuống ngay dưới chân Vương Nguyên Đán. Vương Nguyên Đán nhặt một viên gạch lên và ném mạnh về phía Hà Đản Đản. Nhưng đúng lúc đó, Hà Đản Đản cúi xuống. Viên gạch bay qua đầu anh ta và trúng vào mắt Lý Lão Nghiệp. Lý Lão Nghiệp không kêu lên một tiếng nào và ngồi xổm xuống đất, che mắt lại, máu chảy ra từ khe ngón tay. Vương Nguyên Cường, người đang trốn trong cửa hàng, bỗng nhiên cảm thấy mọi chuyện không diễn ra theo chiều hướng mà anh ta dự đoán. Trong lòng anh ta có một cảm giác sợ hãi. Vương Nguyên Đán, dừng lại, mau vào đây. Ai ném gạch thì hôm nay tôi sẽ giết người đó. Sức mạnh của Vương Nguyên Đán đã khiến một số người ở tuyến đầu ném gạch bị dọa sợ. Trong lúc cả hai bên đang dừng lại, Trương Thiên lái xe máy của Võ Tòng đột nhiên lao tới. Trương Thiên nhìn thấy Hà Mãn Du nằm trên mặt đất, máu chảy ròng ròng trên đầu. Anh ta tức giận hét lên, trưởng làng, giết người rồi mà còn không dừng tay. Trương Thiên không quan tâm người ngã xuống là ai. Xe máy phóng vút đi, tạo ra một làn khói. Trưởng làng bị một cú sốc, đầu óc quay cuồng. Hà Mãn Du, trong đầu ông ta chỉ có một âm thanh ngủ ủ, vừa rồi còn đang hô hào. Người xông lên đầu tiên đã chết như vậy. Võ Tòng, có chuyện rồi, Vương Nguyên Đán giết người rồi. Võ Tòng mau đi, cùng đi về làng của các người. Trương Thiên chạy xe máy đi báo cảnh sát.
gọi điện cho sếp Lỗ, rồi đến tìm Võ Tòng. Sếp Lỗ, có chuyện gì vậy? Có lẽ có liên quan đến tôi. Võ Tòng ở trạm y tế không rời bước. Vương Nguyên Đán giết người anh ta không biết. Võ Tòng, ngồi xe với tôi rồi trên đường nói sau. Trong xe cảnh sát, Tòng lải nhải. Vương Nguyên Đán dựa vào đâu mà nửa tháng đã được ra ngoài? Võ Tòng, Vương Nguyên Đán ra tù là chuyện nhỏ, nhưng nếu anh ta thực sự giết người, lần này không ai cứu nổi anh ta. Xe đã vào đường làng Lương Sơn Bạc. Phía trước ồn ào náo nhiệt, đen kịt một vùng, xe bán tải màu trắng bị dân làng lật nằm ngửa 4 bánh lên trời. Nhìn một cái là biết dân làng cùng nhau lật đổ. Cảnh sát trên chiếc xe cảnh sát đầu tiên đã khống chế được hai anh em nhà họ Vương. Võ Tòng xuống xe và đá vào Vương Nguyên Đán. Võ Tòng, tao tưởng mày là hảo hán, dám đối đầu với tao bằng tay, một trận ra trò. Không ngờ mày lại báo cảnh sát, lợi dụng tao đang bị còng, mày mới dám ra tay. Võ Tòng còn muốn đá thêm vài cái để thay cho anh rể xả giận. Võ Tòng, đủ rồi. Vương Nguyên Cường, em trai của mày hôm nay vừa mới ra tù, mày lại đưa hắn ta vào tù. Cái bản lĩnh này của mày, tao Võ Tòng rất khâm phục. Chỉ cần câu này, Vương Nguyên Cường đã cảm thấy mình ở trước mặt Võ Tòng và trước mặt dân làng đã mất hết mặt mũi. Trưởng làng đi tới và giải thích cho cảnh sát trưởng từ đầu đến cuối về sự việc. Sếp Lỗ, tôi biết vụ việc của Vương Nguyên Đán, ông đã chịu nhiều thiệt thòi, nhưng lần này anh ta sẽ không ra ngoài được đâu. Sếp Lỗ nhìn chằm chằm vào trưởng làng, ông là cán bộ, vụ này ông không thể thoát khỏi trách nhiệm, tốt nhất ông nên ít nói đi. Trưởng làng đột nhiên nhận ra chuyện có người chết, mình không thể chối cãi được. Dân làng không vây quanh hai anh em nhà họ Vương, mà là vây quanh Hà Mãn Du. Một chiếc xe đầy chở tới, trên phủ một lớp rơm khô. Mọi người khiêng Hà Mãn Du lên, dùng một tấm vải trắng phủ lên, kéo về sân nhà anh ta. Cảnh sát trưởng, bây giờ xử lý thế nào? Chúng tôi nghe theo lệnh anh. Chỉ trong chốc lát, các cảnh sát đã hoàn thành thủ tục chụp ảnh và thu thập bằng chứng. Cảnh sát trưởng Lỗ mặt mũi tối sầm lại. Hô một tiếng. Võ Tòng, Hà Mãn Du bị đánh chết, không liên quan đến cậu. Người chết không thể sống lại, nói gì cũng bằng thừa. Cậu giúp trưởng làng giải quyết chuyện này cho rõ ràng. Võ Tòng nghe vậy, chỉ biết gật đầu. Đừng để dân làng tụ tập gây rối. Cậu có thể đáp ứng cho tôi không? Cảnh sát trưởng Lỗ, anh cứ yên tâm. Việc của Hà Mãn Du, tôi và trưởng làng sẽ xử lý ổn thỏa. Chính lúc này, các thành viên khác trong gia đình Hà Mãn Du gồm vợ con và mẹ già 70 tuổi đã nhận xác ông ta ở nhà. Cả nhà họ khóc lóc thảm thiết. Tiếng khóc của họ khiến cả ngôi làng náo loạn. Họ đòi Vương gia bồi thường, họ đòi trưởng làng bồi thường, họ đòi Võ Tòng bồi thường. Xe cảnh sát chở hai anh em nhà họ Vương đi rồi, và Võ Tòng quay trở lại sân nhà mình. Ông xã, em nghe họ nói, tại cửa hàng của nhà họ Vương, dân làng đánh lộn bị chết một người. Vợ đừng sợ, Hà Mãn Du bị Vương Nguyên Đán đánh chết, không liên quan đến anh. Nhưng ông xã này, bác Hà Mãn Du cũng từ sân nhà mình đi ra, ông ấy đột nhiên biến mất như vậy. Em sợ quá. Nghe này, em đừng sợ gì cả. Em trông chừng bọn trẻ đi, em nhờ cô Mai đến ở với em. Anh ra ngoài xem tình hình một chút. Anh Tòng, anh không phải nói là không liên quan đến vụ đánh lộn à? Anh còn ra ngoài làm gì nữa? Liên, chuyện này có liên quan đến trưởng làng. Trưởng làng là vì anh tốt. Ông ấy muốn thay anh ra mặt. Tam quyến Hà Mãn Du chắc chắn sẽ bám lấy trưởng làng không buông. Anh phải đi xử lý. Vợ có hiểu được không? Kim Liên đã hiểu ra vấn đề. Dạ, em gọi cô Mai đến ở với em tối nay.